Hello, xin chào tất cả các bạn quay trở lại với kênh của Rock F2P. Và ngày hôm qua thì trên rất nhiều kênh YouTube chính thức của tựa game Rise of Kingdom đã công bố những hình ảnh đầu tiên về cái việc mà đánh thủy chiến ở trong game. Hôm nay chúng ta sẽ cùng đi xem một số cái hình ảnh này cũng như là một số dự đoán của mình nha. Đầu tiên thì cái chuỗi sự kiện Giáng sinh nó vẫn đang tiếp diễn các bạn, nên là mình lại xin phép các bạn cho mình cập nhật cái tình hình farm tất của mình một tí. Mình sẽ thu gom tài nguyên trong bản đồ nhá. Lại trong thành phố toàn nói nhầm thôi. 1 2 3 4. Vâng, quả này thì số hơi đen các bạn, không lên phát nào luôn. Đó, thôi ok không lên. Thì ngày hôm qua là mình được khoảng 400 mấy tất đấy, mình cũng không nhớ nữa các bạn. Hôm nay mình đã được 691 tất rồi. Lại tiếp tục là một lời nhắc nhở nhẹ các bạn, đó là nhớ cho 4 đạo đi farm, thu gom tài nguyên trong thành phố cũng như cho một đạo đi kéo man nha. Không tốn nhiều thời gian như các bạn nghĩ đâu. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi qua ngó xem là đại dương ở trong game kênh đào thì nhìn nó như thế nào nha. Và đây là cái video ở cái kênh YouTube chính thức của tựa game Rise of Kingdom tại Việt Nam. Mình sẽ để cái link video này ở dưới phần mô tả cũng như là bình luận để các bạn có thể theo dõi trực tiếp nhé. Thì mở đầu cái video này thì các bạn có thể thấy thứ nhất là chúng ta đã có chiến thuyền rồi. Tổng cộng là có 5 cái thuyền ở phía phe xanh. Và các bạn sẽ có thêm một cái gọi là cái gì đó thuyền và có máu ở đây. Thì thật sự mà nói thì đối với việc mà lại có 5 thành viên như thế này thì mình nghĩ rất là cao khả năng đây sẽ là một cái chế độ chơi giống như là Olympia thôi các bạn, hoặc thậm chí nó có thể là một cái thể thức mà các bạn sẽ chơi ở trong cái chế độ chơi Olympia luôn. Và chế độ chơi Olympia thì đến hiện tại mình thấy nó cũng đã khá là cân bằng rồi đấy. Nó đã cập nhật lại thì mình thấy là thời gian thi đấu nó ngắn hơn và chơi cảm giác nó cũng đỡ ức chế hơn các bạn. Một cái hình ảnh tiếp theo mà mình có thể thấy ở đây đó là các bạn có thể thấy là chiếc thuyền mà có cái biểu tượng cây cung này đang tấn công ở một cự ly rất là xa nha các bạn. Thật sự luôn, đây là một cự ly rất là xa và mình thấy nó cũng rất là hợp lý. Thì chẳng lẽ lại cung mà lại cứ lao vào đánh giáp lá cà hoài, thì có lẽ là cái thuyền mà mang biểu tượng cung này thì sẽ có khả năng bắn xa nha. Ở đây thì các bạn vừa được xem một pha mà một chiếc thuyền với cái biểu tượng kỵ binh có thể nói là đã bằng một cách nào đó gây một cái lượng sát thương đỏ cực kỳ lớn. Các bạn có thể thấy đó là hơn 48.000 sát thương, trong khi sát thương trắng chỉ là 13.000 thôi. Thì mình nghĩ có lẽ là chiếc thuyền với cái biểu tượng kỵ binh sẽ có một cái skill giống như là cái dạng húc vào các bạn. Tức là ngày xưa các bạn biết thuyền chiến là người ta hay có cái kiểu gọi là húc vào thuyền nhau ấy, thì có lẽ là đây sẽ là một pha húc thuyền nha, khi mình thấy sát thương là cực kỳ cao. Và đặc biệt đó là mình thấy ở trong chế độ chơi này thì các bạn sẽ có biểu tượng của 3 loại quân, đó là kỵ bộ cung. Đây, trong cái khoảnh khắc này thì các bạn có thể thấy rõ hơn, đó là chúng ta vừa có trên bản đồ cả kỵ bộ cung. Thì như mình vừa nói đó thì có lẽ là cung sẽ có khả năng bắn xa, kỵ sẽ có khả năng áp sát và gây sát thương. Nhưng mà bộ thì mình vẫn chưa nhìn ra cái khả năng thực tế của bộ binh ở trong cái chế độ chơi mà chiến thuyền này. Thực ra thì có nhiều bạn bảo là tại sao mà chiến thuyền mà lại có kỵ binh. Thì thực ra thì mình nghĩ là cái biểu tượng kỵ bộ cung này sẽ áp dụng cho những cái con thuyền. Và những con thuyền đó nó sẽ có tính năng là giống kiểu như là chơi búa bao kéo với các bạn, nó sẽ khắc chế nhau. Tức là cái thuyền kỵ sẽ khắc thuyền cung khắc thuyền bộ, và thuyền bộ khắc thuyền kỵ thôi. Chứ nó cũng không liên quan gì đến việc mà kỵ binh hay là cung thủ gì ở đây cả. Thì mình cho là khả năng cái thuyền chiến này, một là các bạn sẽ có thêm một công trình nữa để các bạn sản xuất thuyền chiến. Hai là các bạn sẽ sử dụng một cái vật phẩm gì đó để mua thuyền chiến. Và ba đó là người ta sẽ cho các bạn chọn là 3 cái loại thuyền chiến này hoàn toàn theo ý thích của các bạn. Các bạn suy nghĩ như thế nào thì các bạn có thể bình luận ở phía bên dưới nha. Bởi vì nếu mà không có tướng ấy, tức là những cái thuyền này sẽ là một cái mới hoàn toàn ở trong game. Tức là sẽ gần như mình có thể nói là tương đối là công bằng đấy. Bởi vì mình cũng không chắc là đồ đạc có ảnh hưởng không, và liệu những cái thuyền này có được trang bị thêm là những cái phụ kiện hay cái gì không. Ví dụ như cái thuyền kỵ đi, và các bạn lại được nâng cấp ví dụ như là phụ kiện này, rồi thêm những cái trang sức hay là món trang bị cam nào đó, thì thật sự là nó vẫn là một cái chế độ chơi mà cần phải đầu tư thêm. Còn về cái việc mà nó chơi không giống KVK thì mình khá là chắc chắn các bạn, bởi vì các bạn thấy là hai bên chia thành hai phe 5 với 5, thì có lẽ là đây sẽ là một cái chế độ chơi có thể là mới hoặc là chung với lại Olympia như mình nói hồi đầu ấy. Trong cái chế độ chơi chiến thuyền này, nếu mà game mà cập nhật thêm được một cái công trình ở trong game, hay là những cái chiến thuyền này có thể làm những cái tác vụ khác ấy, ví dụ như là chiến thuyền các bạn có thể cho đi farm hay gì đó này, hoặc theo mình thấy thậm chí là không cần phải có thêm một cái công trình về chiến thuyền trong game, chỉ cho ví dụ cho các bạn thêm một cái kênh đào đi, đúng không,
cho anh em xây kênh đào xung quanh thành phố để cho neo cái thuyền. Ví dụ cái thuyền các bạn mua được hay các bạn sở hữu được một cái chiến thuyền ấy, các bạn sẽ muốn nó xuất hiện trên thành phố các bạn để nhìn cho đẹp hơn. Ví dụ như xung quanh đây chúng ta có một cái dòng sông này, sau các bạn có thể neo cái dàn thuyền các bạn đây. Và đặc biệt nếu là cái dàn thuyền mà nó được phép đầu tư thêm để cho đẹp hơn, xịn hơn, nổi bật hơn ấy, thì có lẽ là sẽ là một cái chỗ để trang trí thành phố rất là tốt. Thì đó là những cái dự đoán đầu tiên của mình về những cái hải chiến này. Và ngoài ra trong cái video phiên bản nước ngoài ấy, thì chúng ta còn được biết thêm hai cái thông tin nữa. Thứ nhất đó là nhà phát hành đang gọi là đang suy nghĩ tập trung điều chỉnh về cái việc chữa lính này. Nhưng mà mình thấy là có vẻ như họ không phải là họ giảm cho các bạn cái thời gian hồi lính cũng như là cái hép này các bạn sẽ nhận được nhiều hơn, mà theo như nhà phát hành phản hồi thì họ đang tập trung vào cái việc đó là giúp các bạn đỡ gặp khó khăn hơn trong cái việc là tài nguyên chữa lính nha các bạn. Thì thật sự đối với cá nhân mình thì cái tài nguyên chữa lính không phải vấn đề quá là lớn, bởi vì thứ nhất mình đánh thì một mùa hết như đó KVK mình sẽ có những cái cách để mình chuẩn bị cái lượng tài nguyên của mình. Còn theo như nhà phát hành họ phản hồi ấy, thì có vẻ như họ đang muốn là người chơi sẽ đỡ gặp cái vấn đề về tài nguyên hơn, có lẽ là sẽ giảm cái tài nguyên hoặc là cho các bạn thêm những cái vật phẩm hoặc cái búp chẳng hạn, những cái búp kinh đâm để giúp các bạn chữa lính, là cái dự đoán của mình thôi. Vấn đề thứ hai bên cạnh cái chữa lính ở trong game ấy thì nhà phát hành có đề cập tới cái công nghệ pha lê nữa. Thì theo đó thì ý kiến của nhà phát hành về công nghệ pha lê này, hiện tại thì mình đã hết map KVK rồi nên mình không có cái công nghệ pha lê để mình show cho các bạn. Nhưng cái công nghệ pha lê này nhà phát hành cảm giác là rất nhiều người chơi, và trong đó có lẽ là rất nhiều người xem kênh của mình nữa, các bạn cũng sẽ than phiền về cái việc đó là các bạn không thể gọi là đánh nhau với cái tech công nghệ pha lê hiện tại trong game cả. Bởi vì cứ mỗi mùa các bạn phải bỏ ra một số lượng tiền rất là lớn, nếu mà quy Việt Nam đồng nó có thể lên đến con số hàng chục triệu để các bạn có thể sở hữu tech pha lê. Và nếu các bạn không bỏ số tiền đó thì các bạn không thể đánh nhau lại với những người chơi khác. Thì nhà phát hành họ chỉ phản hồi đó là họ đang tìm những cái cách mà khả thi nhất. Các bạn phải biết là khả thi nhất đó là làm thế nào để các bạn có thể dễ tiếp cận hơn. Các bạn đánh những cái cây chinh phạt ấy, sử dụng tech pha lê ấy, các bạn cảm giác là nó vui hơn. Cũng như là cái công nghệ pha lê họ cũng nói đó là sẽ cố gắng để cho nó bền vững, nó lâu dài hơn. Thì có lẽ là mình rất là hy vọng là biết đâu công nghệ pha lê nó trở thành một cái phần công nghệ cốt lõi ở trong game thì sao. Tức là các bạn nâng một lần các bạn xài mãi. Mặc dù mình biết là cái này nó khá là khó, nhưng mà rõ ràng là không có lý do gì để chúng ta không hy vọng cả. Đó là hai cái vấn đề chính mà nhà phát hành có đề cập tới trong cái video về Giáng sinh lần này, chữa lính và tech pha lê. Thì theo như các bạn đó là tech pha lê có thể điều chỉnh như thế nào để cho hợp lý hơn nữa thì các bạn có thể bình luận ý kiến bên dưới nha. Biết đâu nhà phát hành họ nghe thấy họ lại biết cách để họ chỉnh cái hệ thống cho nó phù hợp hơn thì sao. Và ngoài ra đó nhà phát hành cũng hỏi chúng ta đó là liệu có đoán được nền văn minh mới ở trong năm 2022 không. Thì dựa trên cái hình nền màu xanh mà nhà phát hành cho làm gợi ý ấy, mình không chắc là nó có liên quan đến cái quốc gia mới không. Nhưng mà nếu các bạn xem trong game đi, hiện tại chỉ có duy nhất Ả Rập là đang có cái nền màu xanh thôi, màu xanh lá nhé. Thì mình nghĩ là cái việc mà tiếp tục đánh về những cái nền văn minh về phía Ả Rập, ví dụ như là Ba Tư này, rồi Ai Cập này, hoặc thậm chí là mình nghĩ là kể cả Mông Cổ nữa, mình thấy là cũng khá là hợp với màu xanh, bởi vì Mông Cổ luôn luôn nổi tiếng với những cái thảo nguyên xanh bát ngát đúng không? Ok, như vậy là video của mình đến đây kết thúc rồi. Liệu các bạn có cảm giác háo hức với cái thủy chiến sắp tới không thì có thể bình luận ở phía bên dưới nha. Mình thì thật sự là mình cũng khá là thích đấy, biết đâu cái phần quà lại có thêm chọc vàng free mỗi tuần giống kiểu Olympia, mình thấy là rất là ngon rồi, đặc biệt là đối với những người chơi mới. Và các bạn nhớ nha, đang Noel đó, nhớ farm chăm chỉ vào nha. Và trước khi các bạn rời đi thì đừng quên cho Rock F2P một like và đăng ký kênh. Hẹn gặp lại tất cả các bạn ở những video sau. Bye bye.